Từ rừng sát của huyện Cần Giờ, xin gửi lời chào đến tất cả quý khán thính giả của kênh. Trong hành trình mới thì chúng ta sẽ đi theo cung đường từ ngay chỗ ngã ba rừng sát Lý Nhơn đi về ngay chỗ bến đò Lý Nhơn Gia Thuận. Đây là con đò kết nối giữa thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Tiền Giang. Ngoài tuyến quốc lộ 1A và đường cao tốc thì đây là một con đường để kết nối các cái huyện phía đông của thành phố Hồ Chí Minh cũng như là các cái huyện phía đông của tỉnh Tiền Giang. Như vậy hôm nay thì chúng ta sẽ khám phá thêm một cái con đường thứ ba để đi về các tỉnh miền Tây. Chúng ta sẽ vượt qua cửa sông Sòi Rạp và cùng ngắm cảnh đẹp trên cửa sông mênh mông rộng lớn này. Đây là một trong hai cái phần hạ lưu chính của cái dòng sông Đồng Nai. Ngoài sông Sòi Rạp thì cái nhánh hạ lưu chính thứ hai đó chính là sông Lòng Tàu. Trước khi mà đến xã Lý Nhơn thì chúng ta sẽ ngắm cảnh đẹp trên xã An Thới Đông trước. Rồi bây giờ chúng ta bắt đầu cuộc hành trình này nha quý vị. Đoạn đường từ ngã ba Lý Nhơn rừng sát mà đi về ngay chỗ bến đò Lý Nhơn Gia Thuận là dài 22 km. Đoạn ngã ba này thì chúng ta vẫn còn thấy rừng ngập mặn. Hai bên là những cánh rừng đước mênh mông. Ở đây ngoài cây đước thì có cây mắm và một số cái loài cây ở cái miệt rừng ngập mặn này. Khung cảnh mà bước vào trong rừng giống như là một cái đất rừng phương Nam. Nhìn cũng rất là thâm u, cũng rất đẹp quý vị. Đây là tuyến đường đi về xã Lý Nhơn và cũng có cái tuyến xe buýt để kết nối ở cái trục giao thông này. Chạy qua khỏi một đoạn rừng đước, bây giờ chúng ta đã đến cái khu dân cư của xã An Thới Đông. Thì kinh tế ở đây chủ yếu là người dân họ sống bằng nghề là nuôi cua và nuôi tôm. Quý vị thấy có rất là nhiều cái vuông cua và vuông tôm. Ngày hôm nay thì thời tiết là mây đen giăng khắp nơi, lúc mưa, lúc nắng. Ở miệt này thì ngoài những loại cây của rừng ngập mặn nó chịu được cái độ phèn và cái độ mặn thì hầu như quý vị thấy không có những cái loại cây ăn trái khác. Nhà cửa ở đây thì bà con cất cạnh theo những cái vuông cua và vuông tôm. Có thể đây là những căn nhà phụ để phục vụ cho cái việc là nuôi thủy sản thôi. Còn có thể là họ có những căn nhà chính ở một cái địa điểm khác. Không rõ là cái tình hình kinh tế cua và tôm hiện tại thì như thế nào. Chứ mà nuôi cua, nuôi tôm mà trúng mùa lại được giá đó, tôm cua mà được xuất khẩu nữa đó thì mang lại giá trị kinh tế rất là cao. Nhưng mà cũng có nhiều người bị sạt nghiệp cũng vì nuôi cua và tôm. Nuôi tôm thì phải áp dụng công nghệ rất là cao và cái rủi ro trong việc nuôi cũng rất là nhiều. Và trước đây có từng hỏi những cái người mà họ nuôi tôm sú và tôm thẻ đó thì họ mà bị lỗ đó, họ nói vui thế này: năm nay thì cái con tôm nó kẹp cái sổ đỏ, nó mang ra ngân hàng hết rồi. Và đây là sông Sòi Rạp đây quý vị. Phía bên bờ này là của Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh, nhưng mà qua bên kia bờ là địa phận của Gò Công, Tiền Giang rồi. Sông Sòi Rạp rộng mênh mông bát ngát luôn. Vẫn nhìn thấy bờ quý vị. Bên kia có rất là nhiều cái tàu nó đậu phía bên bờ của Gò Công. Đây là cái cửa ra cửa Sòi Rạp nè. Còn một nhánh ở trong đây nữa quý vị, sông nhỏ hơn thì cái nhánh này gọi là cửa sông Đồng Tranh. Đó thì cái bến phà Lý Nhơn Gia Thuận là chúng ta sẽ đi ngang cái sông này. Không biết rằng là cái mùa mưa gió như thế này phà nó có chạy hay không nữa quý vị. Đó, từ cái phía biển Đông gió nó thổi vào trong đây, quý vị thấy những con sóng trên sông Sòi Rạp nè. Từ đây thì cách ngay chỗ bến đò Lý Nhơn Gia Thuận khoảng độ 2 cây số đổ lại
chúng ta sẽ đi theo cái trục đường chính tại xã Lý Nhơn, cũng là cái vùng trung tâm của xã này. Phía bên phải á, là cái dãy đất cặp theo bờ sông Sòi Rạp, còn phía bên trái đó là những cái dãy đất trống. Bây giờ thì tôi đã có mặt ngay chỗ bến đò Lý Nhơn Gia Thuận, tuyến đò khách B. Ngày hôm nay thì gió rất là mạnh, gió từ cửa sông Sòi Rạp thổi vào, cho nên là chất lượng âm thanh không được tốt, mong quý vị thông cảm. Dòng sông mênh mông bao la bát ngát quý vị. Đây là một trong hai cái hạ lưu chính của dòng sông Đồng Nai, giống như tôi nói lúc đầu. Sông này rộng nhưng lại không sâu bằng sông Lòng Tàu. Ở đây có một con đò đang đậu, và bây giờ thì chúng ta chỉ có việc là ngồi đây chờ đò thôi. Có hỏi thăm thì khoảng cách chờ cỡ 1 tiếng là có một cái chuyến đò đưa qua đưa lại đó quý vị. Nhìn từ xa thì thấy một con đò ở phía bờ Gia Thuận đang sắp cập bến rồi. Như vậy là chúng ta cũng sắp được lên đò. Chúng ta sẽ chờ một chút xíu nữa. Ngày hôm nay sẽ cùng quý vị ngắm cảnh sông nước ở cái miệt miền Tây này. Rồi, bây giờ thì bước xuống con đò này quý vị. Ở đây là người ta chạy xe giùm mình luôn. Sau khi chờ đợi khoảng 30 phút, bây giờ thì con đò đã rời bến rồi quý vị. Từ ngay chỗ cái bờ phía Lý Nhơn của Cần Giờ mà đi qua bên cái bờ bên Gia Thuận của Gò Công Đông đó, cái tuyến đường băng ngang sông này là dài 3,2 km. Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng vượt cửa sông Sòi Rạp để đặt chân lên vùng đất Gia Thuận của Gò Công Đông. Càng đi dần về phía biển thì cửa sông Sòi Rạp càng rộng. Tôi có thử đo trên cái bản đồ Google Maps đó, thì cái phần mà giáp với mí biển đó thì cái cửa sông này nó rộng là 5,3 km. Nếu như mà đo từ cái mũi đất của phía bờ Lý Nhơn Cần Giờ mà đi qua bên cái khu nhà máy xử lý rác thải của Gò Công Đông đó, khoảng cách là hơn 5 km, rất là xa, khung cảnh nhìn rất là mênh mông. Đây là hướng nhìn ra phía biển. Dải đất màu đen ở xa bên kia chính là vùng đất Gia Thuận Gò Công Đông. Hiện tại thì thủy triều đang là nước bình. Ở miền Tây sông nước đó, thì con nước theo cái bán nhật triều, nước lớn, nước ròng. Cái điểm chuyển tiếp giữa cái lớn và ròng là con nước dừng lại. Ở đây thì người ta gọi là nước bình. Trên mũi đò thì cánh thanh niên đàn ông thường hay ra ngoài đây ngồi, vừa hóng mát và vừa trò chuyện nữa. Cái khoảng cách di chuyển thì mất hơn 3 km, thì đò chạy tầm khoảng hơn 15 phút là cập bến bên kia rồi. Khung cảnh rất là đẹp, dòng sông thì rộng mênh mông bát ngát quý vị à. Đây cũng là lần đầu tiên mà tôi đi theo cái tuyến đường từ Lý Nhơn qua ngay chỗ Gia Thuận. Cho nên là người dân ở cái miệt Gò Công Đông mà đi qua ngay chỗ Cần Giờ, rồi có thể là từ Cần Giờ lại tiếp tục đi theo con phà để qua Vũng Tàu ha, thì có một cái tuyến đường kết nối nó cặp theo cái phía biển như vậy. Nhưng mà chỉ tốn cái thời gian là chờ đò, chờ phà thôi. Bù lại thì chúng ta sẽ có những cái giờ phút thư giãn ngồi trên phà, trên đò để ngắm cảnh sông nước.
Còn góc nhìn này, đây là cái hướng vô ngược lại nhà bè đó quý vị. Phía bên phải là bờ của Lý Nhơn, còn phía bên trái là cái bờ của Gò Công Đông. Đoạn này á, trên sông có rất là nhiều cái mảng lục bình. Nếu đi vào buổi sáng sớm mà thời tiết đẹp nữa thì cảnh sắc còn tuyệt vời hơn nữa đó quý vị. Hiện tại là đang giữa trưa nhưng mà vô cái mùa mưa quý vị thấy đó, trời nó âm u lắm. Khi mà nhìn trên bản đồ thì chúng ta thấy sông Sòi Rạp là một trong những cái phần sông rộng và cái tuyến đường kết nối từ bờ biển vào bên trong cảng Nhà Bè hay là lên trên Sài Gòn đó. Sông này nó không uốn lượn nhiều giống như sông Lòng Tàu, nhưng mà cái nhược điểm là cái phần rộng nhất của sông Sòi Rạp là khoảng 3 km hơn nhưng lại bị cạn quý vị, tức là cái độ sâu nó chỉ tầm 6-7 mét. Tàu mà có tải trọng lớn thì không vào được. Còn cái chỗ hẹp nhất của sông Sòi Rạp thì cũng hơn 600 mét, nhưng mà cái chỗ hẹp thì cái độ sâu nó cao hơn, nó khoảng là 28 mét. Cho nên là trước đây có rất là nhiều cái dự án để nạo vét cái lòng sông Sòi Rạp này để kết nối cái hệ thống cảng biển ở bên trong. Đây là cái tuyến đường thủy để kết nối với cảng Hiệp Phước. Theo những cái nhà chuyên môn á, nếu như mà cái lòng sông Sòi Rạp này được nạo vét ở cái độ sâu khoảng là 13 mét á, thì sẽ tạo được một cái luồng tàu cho các cái tàu viễn dương có tải trọng lớn để vào được cái cảng Hiệp Phước. Chính vì vậy mà sông Lòng Tàu, một phân lưu lớn thứ hai của sông Đồng Nai đó, được xem là một cái luồng giao thông thủy chính để kết nối các cái tàu viễn dương vào bên trong của Sài Gòn. Bên phía sông Lòng Tàu đó thì cái luồng đường thủy có độ sâu là từ 15 đến 20 mét. Đây là một cái chiều sâu lý tưởng để cho nhiều cái tàu hàng tải trọng lớn. Và cái sông Lòng Tàu này đến cái địa phận của khu vực mà huyện Cần Giờ nó lại rẽ ra thành các cái nhánh như là nhánh sông Đồng Tranh và sông Ngã Bảy. Từ trên vệ tinh mà nhìn xuống cái cánh sông Lòng Tàu mà đi ngang khu vực rừng sát, quý vị thấy giống như là một cái mạng lưới rễ cây khổng lồ vậy đó quý vị. Rồi có thể thông qua được ngay chỗ cái cảng Thị Vải, cái mé bên mà vịnh Gành Rái đó. Từ khoảng đầu năm 2014 thì cũng đã có tàu khoảng 30.000 tấn đã đi vào cái luồng trên sông Sòi Rạp này để cập cảng Hiệp Phước rồi đó. Trong tương lai thì người ta dự kiến là sẽ đón tiếp tàu có tải trọng là khoảng 50.000 tấn. Bây giờ thì chúng ta đã sắp cập bến bên bờ Gia Thuận. Khi mà đi con đò này đó thì chủ đò cũng như là cái người phụ trên đò đó, họ sẽ giúp cho hành khách là đưa xe xuống đò cũng như là lúc chạy xe lên. Mặc dù là chúng ta có thể chạy được, đặc biệt là cánh đàn ông con trai thì dễ dàng chạy, nhưng mà để an toàn thì cứ để cho người họ làm trên đò họ có kinh nghiệm, họ chạy lên bến rồi sau đó là chúng ta tiếp tục cuộc hành trình. Đồ má mà không mua ấy má cái đóng cũng cho tôi vô hội nó đều có trắng trắng cái mẹ đủ má nó hợp đồng mua chị qua đây cho nó thôi. Không chịu đi chuyển qua cho nó thôi. Bên bờ Gia Thuận của Gò Công Đông thì quý vị thấy cái dãy ven sông Sòi Rạp này chủ yếu là lá dừa nước rất là nhiều.
những cánh rừng lá dừa nước. Đây cũng là một trong những căn cứ kháng chiến của anh hùng Trương Định trong những giai đoạn mà thời kỳ đầu kháng chiến chống thực dân Pháp. Trong tư liệu lịch sử của thời kỳ phong kiến, khi mà nói đến cái địa danh á, thì lại ít nhắc đến cái sông Sòi Rạp này. Trong quyển sử Đại Nam Nhất Thống Chí, tôi tìm không ra tư liệu khi mà nhắc đến địa danh sông Sòi Rạp. Nhưng mà trong quyển Gia Định Thành Thông Chí thì có nói đến sông Sòi Rạp, nhưng mà chỉ rất là ngắn gọn khi mà đề cập đến địa danh sông hồ ở cái vùng mà Gia Định á. Khi mà nhắc đến sông Phước Long, tức là sông Đồng Nai đó, thì có nhắc đến cái phần hạ lưu, đó chính là sông Sòi Rạp. Ngày xưa đó thì cái thời nhà Nguyễn, sông Sòi Rạp này người ta gọi là sông Phước Bình. Quý vị có công nhận với tôi rằng cảnh sắc tại cửa sông Sòi Rạp rất là đẹp. Sông nước thì mênh mông và khung cảnh rừng lá đó gợi cho chúng ta cái ký ức về một thời ở miền Tây Nam Bộ. Như vậy thì con sông Đồng Nai có chiều dài được xem là lớn nhất của Việt Nam, và cái lưu vực thì lớn thứ hai ở khu vực Nam Bộ, chỉ sau cái sông Cửu Long thôi. Sông Đồng Nai thì chiều dài là 586 km và lưu vực là 38.600 km vuông. Cái lưu vực này chỉ đứng sau là sông Cửu Long thôi. Sông Đồng Nai thì bắt nguồn từ cái khu vực cao nguyên, rồi đổ dần qua các cái địa danh như chúng ta đã biết, rồi đổ đến khu vực Nhà Bè, Cần Giờ, lại tách ra thành hai cái dòng chính, một dòng Sòi Rạp và một dòng Lòng Tàu. Và đây là cái vị trí đổ ra biển thuộc phân lưu của sông Lòng Tàu. Những hành trình của tôi đã đi từ thượng nguồn của sông Đồng Nai đến những cái cảnh sắc tuyệt đẹp trên dòng sông này, như là Hồ Trị An hay là đoạn trải qua khu vực Sài Gòn. Hôm nay tôi lại tiếp tục ghi vào trong hành trình của mình phần hạ lưu của sông Đồng Nai, đoạn cửa Sòi Rạp. Cảnh sắc quê hương đất nước của mình đâu đâu cũng đẹp, nơi thì núi non trập trùng, nơi thì có những cái dòng sông bình yên thơ mộng như thế này. Trong sách Gia Định Thành Thông Chí của tác giả Trịnh Hoài Đức có nhắc đến đoạn sông Sòi Rạp này, nhưng mà chỉ nhắc đến cái tên thôi quý vị. Sách Gia Định Thành Thông Chí khi nói về sông Phước Long, tôi xin trích nguyên văn như thế này nha quý vị. Tục danh sông Đồng Nai là một sông lớn ở phủ Phước Long, nên lấy tên phủ đặt tên sông. Sau đây cũng phỏng theo như thế. Sông này phát nguyên, sâu rộng, bắt đầu từ núi Thần Quy chảy ra, lại có nước trong các núi, các khe chảy đến, hội hiệp, dòng nước mênh mông, chảy xuống hướng đông, đến Sa Tân, tức là sông Bến Cát, Tiểu Giang, tức là sông Bé. Trông thấy những thác đá gồ ghề, nước tung dữ tợn, ghe thuyền không lưu thông được, con nước thủy triều chỉ lên đến đây mà thôi. Còn các thuyền buôn cũng đậu tại đây, rồi lên Thế Trường, giao dịch với các máng. Từ đây trở xuống, sông rộng nước sâu, ngon ngọt trong sạch, là nước có tiếng tốt đệ nhất thành Gia Định, dùng để gội đầu hay pha trà. Thì ti suối Trung Linh ở Kim Sơn và suối Bạch Hạc ở Ba Lăng đều thuộc đất Trung Hoa, cũng không ngon hơn được. Xuống một quãng nữa thì hiệp lưu với sông Tân Bình, thành ra sông Phước Bình, rồi chảy xuống hướng đông ra cửa lớn Cần Giờ. Thường đến tháng 8, nước lụt đổ xuống, rửa sạch ô uế, chảy khắp ruộng nương, tùy lụt lớn nhỏ chẳng hạn, nhưng không có nạn tràn ngập mênh mông, người chết nhà trôi, vì có nhiều nhánh rút chảy ra biển rất mau. Xin hết đoạn trích. Như vậy thì sông Sòi Rạp này chỉ nhắc đến hai chữ là Phước Bình thôi quý vị. Lịch sử Triều Nguyễn gọi sông này là Phước Bình. Nhưng mà đọc cuốn Gia Định Thành Thông Chí khi mà mô tả về sông Đồng Nai, quý vị nghe đó là sông ngày xưa đó rất là sạch, dùng để gội đầu pha trà, kể cả những cái dòng sông nổi tiếng bên Trung Hoa cũng không bằng.
Thêm một chuyện khá thú vị mà sách Gia Định Thành Thông Chí có nói đến, đó là ngày xưa mặc dù là đê điều không hiện đại như ngày nay, nhưng mà cái nạn lũ lụt nó lại không gây ra nhiều cái thiệt hại nghiêm trọng. Bởi lẽ đó là các nhánh sông ở khu vực hạ lưu của sông Đồng Nai này nó lại phân ra giống như cái mạng lưới rễ cây. Nước có dâng lên, có tràn vào bên trong đất liền, nhưng rồi rút ra rất là nhanh. Tôi nhớ đến một câu nói của một vị giáo sư trước năm 1975, ông có nói rằng cái đồng bằng sông Cửu Long đó, nó giống như là một cái cục bông gòn. Quý vị hãy tưởng tượng như vậy. Khi thủy triều lên thì nước tràn ngập ruộng đồng, bờ mương thì mênh mông nước, đâu đâu cũng thấy nước. Ai mà từng sống ở miền Tây sẽ nhớ được cái cảnh mỗi năm mà cái lũ lụt nó tràn về. Nhưng khi mà con nước ròng á, chỉ trong một ngày thôi, sáng nước lớn chiều nước ròng, thì nước lại rút ra hết. Xét về lục tỉnh Nam Bộ đó, thì cái phía đông giáp với biển được xem là cái cửa thoát nước của cái vùng đồng bằng này. Cái giao thông đường thủy đã quan trọng rồi, nhưng mà cái việc mà thoát nước cho cả một vùng đồng bằng còn quan trọng hơn gấp bội lần. Ngày nay hầu hết các cửa sông lớn đều có hệ thống đê bao để ngăn lũ lụt, ngăn thủy triều. Có đê bao đó thì cái hoạt động nông nghiệp ở cái vùng đồng bằng nó sẽ tốt hơn so với ngày xưa. Ngày xưa thì cha ông sống thuần theo tự nhiên. Còn bây giờ thì nếu mà vượt qua cái đê bao vào bên trong đất liền đó thì chất lượng đất nó sẽ được cải thiện và có thể trồng nhiều loại cây khác nhau. Một chút xíu nữa thì chúng ta sẽ bước vào thăm cái vùng đất Gia Thuận. Quý vị sẽ thấy được những cánh đồng ruộng lúa. Khi mà quý vị có dịp về miền Tây thì quý vị sẽ thấy được cái loại trái cây dại này. Nó mọc gian bờ, các cái bờ lá đó quý vị ha. Trái này ta kêu bằng trái cám nè. Dây cám á, đây là cái dây của nó nè. Khi nó ra trái như thế này, rồi nó có mũ nha quý vị. Nhưng mà không sao hết, mình đập cái vỏ này ra. Sau đó là ở bên trong á, nó sẽ có một cái lớp nữa, giống như lớp vảy cá, nó màu trắng ngà. Rồi bên trong mới tới là cái phần cái nhân hạt. Đó thì cái trái cám này hồi nhỏ thì vẫn ăn được nè. Đó, dây cám, còn bên dưới là đó là dừa nước. Lâu lắm rồi mới thấy lại được trái cám. Còn đây đó là cây bình bát. Trái bình bát nè, trái non nè. Đây là con đường cũng là con đê ở cái vùng Gia Thuận. Phía bên đây á, là sông Sòi Rạp, còn bên đây là cái phần vô bên trong của đất liền. Nhưng mà nhờ con đê này mới thấy được sự khác biệt nè quý vị. Ở đây thì có một cái con kênh thủy lợi. Và ở bên trong á, thì người Gò Công họ vẫn trồng lúa được. Lý do là nước ở trong á, là nước ngọt và không bị phèn. Nhưng mà ở bên ngoài đê, phía bờ sông Sòi Rạp á, thì là nước bị nhiễm phèn. Mà cây dừa đó quý vị thấy á, khi mà nước phèn nó trái cũng không có nhiều, nó cằn cỗi và nó suy dinh dưỡng nhiều lắm. Nói chung là cái đất phèn là cái đất khó chịu, rất là khó chịu. Rồi bây giờ chúng ta sẽ chạy tiếp một đoạn đường ở Gia Thuận nha quý vị.